Xin chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Bếp Củi TV. Hôm nay hai mẹ con mình vào bếp và xin giới thiệu các bạn một món ngon. Đó là món bắp bò trộn gỏi với hành tây. Sẽ bao gồm những nguyên liệu chính như sau. Ở đây là mình có 400g bắp bò ha. Với là 1,5 củ cà rốt đi, củ hành tây 2 trái chanh. Hành này mình bào sẵn để mình phi ha, cho nó thơm. Rau răm với là rau húng dũi á. Với là hành củ, tỏi băm, ớt băm mình làm sẵn để mình làm nước mắm. Ở đây có một bịch bánh phồng tôm nhé. Lát là mình ăn chung với gỏi ha. Ở đây là mình có một cái thau nước đá ha. Bây giờ mình cắt hành tây là mình ngâm vô cái thau này nhé. Ngâm cái hành tây vô nước đá để cho hành tây mình nó không bị hăng á. Bây giờ mình cắt hành tây mình cắt tròn thế này này. Cắt tròn mà mình cắt mỏng thôi nhé. Càng mỏng càng tốt nhé. Bây giờ mình cho vào nước đá ha. Cái thau nước đá này mình ngâm 10 phút nhé. Rồi cái tiếp mình bào cà rốt nhá. Mình lấy cái dao bào này mình bào cái sợi nhỏ vậy này. Cứ thế là mình cứ bào hết củ cà rốt này luôn nhé. Rồi cái tiếp là mình cắt bắp bò nhá. Bắp bò thì mình cắt mỏng thôi. Cắt mỏng này lát mình xào cho nó mềm mà nó mau thấm ha. Bây giờ mình cắt đôi cái bắp bò này ra. Nói bắp bò mình ngon không? Bây giờ mình cắt nha. Mình cứ để khoanh tròn vậy luôn vì cái bắp bò mình nó cũng vừa chứ không có to lắm, nhưng mình cắt khi mình cắt là mình nhắm vào vừa. Đây, mình cắt thế này này. Ha, cắt nhỏ nhỏ mỏng mỏng càng tốt nhá. Như vậy là mình cứ cắt cho nó hết luôn đi ha. Còn cái nào cái rẹo rẹo này mình bỏ quăng nhá. Mấy cái rẹo bò này, mấy cái rẹo này mình quăng đi ha. Mình chỉ cắt mình lấy nạc thôi nhá. Như vậy là mình đã cắt bò xong rồi ha. Bây giờ kế tiếp là mình ướp bò nhá. Bây giờ mình cho vào đây là 2 muỗng cà phê. Và đây mình cho vào đây là 2 muỗng cà phê bột nêm nhá. Và 1 muỗng cà phê đường. Bây giờ mình trộn lên cho nó đều để mình ướp cho nó được thấm rồi mình mới làm ha. Để lại đây 15 phút cho nó thấm cho nó đều cái thịt của mình, lát nữa mình xào ha. Cái tiếp là ở đây mình có 3 muỗng canh đường nhá. Mình đổ vào đây hết này. Và 3 muỗng canh nước mắm. Nước mắm ngon nhá. Rồi mình trộn đều lên. Và cái tiếp là 2 muỗng nước chanh mình vắt sẵn rồi này, nước cốt chanh này, 2 muỗng canh luôn nhé. Cho hết luôn. Bây giờ mình trộn lên cho nó đều. Đấy, cái nước mắm bắp gỏi của mình là mình phải làm sệt sệt như thế này này. Đánh cho nó tan được hết ha. Cái tiếp nữa là mình cho một nửa tỏi vào đây. Tỏi băm rồi ha. Nửa ớt nữa vào đây luôn. Rồi như vậy là mình đã có một cái chén nước mắm bắp gỏi của mình rồi ha. Bây giờ mình bắt cái chảo ha, rồi mình cho dầu vô đây. Khi dầu nóng này, dầu nó sôi lăn tăn, bắt đầu mình cho hành và mình phi nhé. Khi mình phi hành thì mình hạ lửa nhỏ thôi nhé. Để cho nó lửa nó từ riu riu thì cái hành phi của mình nó vàng mà nó giòn ngon hơn ha. Mình lấy đũa mình trộn cho nó đều ha. Mình đánh cho nó đều lên, mình trộn cho nó đều qua cái hành mình cho nó sôi, cho nó vàng đều nhé. Kệ mình cứ để từ từ đó, riu riu từ từ nhé. Mình đừng có vội, đừng có gấp quá. Vàng cái hành của mình nó vừa vàng nhiều quá nó cháy mà nó không có giòn á. Hành này mình phi thì mình chỉ phi vậy thôi, mình không cần bột gì hết nữa, nhưng mà ăn thua mình phi cho nó giòn với là nó vàng hành nó thì mình cứ cho lửa nhỏ lại là hành mình lúc nào cũng giòn và vàng đều ngon ha. Đấy, khúc này là mình lo nhìn coi hành mình vàng đều là mình phải đổ ra liền nhá.
Đó, mình tắt bếp nhưng mà mình vẫn là nó vẫn là cháy đó, nhưng mình phải trộn cho nó đều. Đó, mình trộn vậy đó. Đó, như vậy là hành mình đã vàng đều rồi ha. Bây giờ mình đổ ra đây nhé. Rồi, như vậy là mình đã đổ hành ra đây rồi. Nhìn cái hành mình vàng ngon chứ này. Rồi ở đây là bò của mình đang ướp rồi ha. Bây giờ sẵn cái dầu nãy mình phi á, là mình cho vào đây một muỗng dầu đây cho nó thơm nhá. Mình phi vào đây dầu này, dầu mình phi này này. Mình cho vào đây nhá. Rồi bắt đầu mình trộn lại cho nó thơm nhá. Lát mình xào cho nó thơm nhá. Cái dầu phi hành rồi nó thơm lắm. Cái gì mình cho vào cái thịt bò này mình trộn lên. Đó, mình cho một muỗng canh. Bắt đầu mình trộn lên. Lát nữa mình xào nhé. Mình bắt một cái chảo ha. Chảo khô, bắt đầu mình cho dầu vào. Cái dầu nãy mình phi hành đó. Bây giờ mình cho vào đây ha. Mình cho 3 muỗng canh dầu. Rồi kế tiếp là mình cho tỏi ha. Cho tỏi và cho hành luôn. Cho cái ớt vào luôn. Lát mình bóp cho nó cay cho nó ngon. Khi mình xào thịt bò á, là mình cho lửa lớn lên nhá, để cho cái bò mình nó không chảy nước ra nhá. Rồi bây giờ hành với tỏi thơm rồi thì mình cho bò vào ha, mình xào nhá. Mình cho lửa lớn lên nhá. Mình cho lửa lớn lên, mình cho nó chín, cho nó mau chín để cái bò mình nó không bị ra nước nhá. Đó, lửa lớn cái bò mình không ra nước nhá. Với là mình xào là mình chỉ xào chín tới thôi, mình xào lâu quá là bò mình nó dai nhá. Đó, mọi người nhìn thấy cái chảo bò mình ngon không? Thơm ghê luôn á. Có ăn tí ớt với cái chảo này nó thơm cay luôn. Rồi như vậy là bò mình gần chín rồi đó. Nó vừa chín tới là được ha. Rồi bây giờ bò mình chín tới rồi mình tắt bếp nha. Vẫn đảo đều ha. Đó, bò mình chín tới rồi. Mình xào nó không có ra nước mấy nha. Mình cứ vừa chín tới là mình tắt bếp chứ mình không có xào nhiều. Mình xào nhiều là bò mình nó dai nữa ha, thịt nó dai. Ở đây mình có một trái ớt sừng. Bắt đầu mình cắt đôi ra ha. Nãy mình cắt bị thiếu cái ớt sừng, bây giờ mình kế tiếp là mình cắt ớt sừng tiếp ha. Bắt đầu mình chẻ cái ớt sừng này ra này. Xong mình lấy cái ruột ớt này ra, mình bỏ đi ha. Bắt đầu mình cắt sợi ra nhé. Ớt này nó không cay nhưng mà mình bỏ vào cho nó ăn cho nó thơm. Mà ớt chuông này, ớt sừng này ăn cũng tốt chứ không có sai ha. Mình bỏ vào cho nó có sắc màu và nó ngon đó nha. Đó, bắt đầu mình cắt dây này, lát mình trộn theo với gỏi mình luôn nhé. Bây giờ mình cho trong cái thau ruột này luôn ha. Bây giờ mình mang bao tay vào ha. Bây giờ mình trộn gỏi ha. Đầu tiên là mình cho hành tây mình sau khi mình đã ướp nước đá rồi á. Bây giờ mình rửa sạch và mình để vào đây, là không bao giờ mình bị nghe mùi hăng hoặc bị cay nhá, mà ăn rất giòn nhá. Kế tiếp là cà rốt này với ít hành với ít ớt nãy mình cắt ra đó, mình cho vào đây nhá. Ở đây là có một ít rau răm với rau hung dũi. Rồi bây giờ mình lấy kéo mình cắt vào đây thôi, mình không có cắt nhỏ nhá. Cắt vào đây, mình cắt một ít mình trộn ở đây thôi, còn một ít thì lát nữa mình rắc lên ha. Cho vào đây một nửa nước mắm nhá. Bây giờ mình đánh nước mắm cho nó tan đều này. Rồi mình cho vào đây một nửa nước mắm đó nhá. 1 muỗng, 2 muỗng, 3 muỗng đi ha. Bắt đầu mình mang bao tay vào trộn cho đều nhé.
Rồi mình trộn cho đều rồi bắt đầu mình để vào đây 5 phút nha. Bây giờ mình bắt một cái chảo, mình dùng một lượng dầu hơi khá khá tí để mình chiên bánh phồng tôm nhé. Sau khi dầu nó nóng nó sôi này, mình cho vào nó sôi này ha. Rồi mình cho vào, đó nó phồng lên nhé. Và mình dùng cái giấy chống thấm mình cho vào đây nhé, lát mình ăn nó không có dầu, nó đỡ ngán nha. Bây giờ mình giảm lửa bớt nhá. Đó, mình cho vô rồi, khi mà nó sôi rồi nên nước nó dầu nó nóng sôi quá rồi thì mình phải tắt bếp, giảm lửa bớt đi. Đó, rồi mình gắp ra. Đó, mình gắp ra liền. Rồi mình cho vào tiếp. Gắp là liền không nó cháy nha mọi người. Như vậy là mình đã ủ nó 5 phút rồi. Bây giờ ở đây có tí nước thì mình chắc bớt nước ra ha. Rồi như vậy là hành tây, cà rốt, mọi thứ mình đã bóp sẵn mình để sau 5 phút rồi. Bây giờ mình tiếp tục mình cho bò vô để mình bóp ha. Rồi mọi người thấy cái chảo bò mình ngon không? Bây giờ mình cho vào đây ha. Cho vào đây hết mình bóp nha. Kế tiếp là mình bóc rau răm cho vào đây đó ha. Rau răm với rau húng dũi á, mình cho vào đây cho nó thơm này. Rau này còn nhiều còn ngon ha. Và nãy mình còn nước mắm này. Giờ mình cho thêm một muỗng nước mắm nữa rồi mình thử coi nó vừa chưa nhá. Tùy theo khẩu vị của mọi người nữa nhá. Giờ mình thử coi cái gỏi của mình vừa chưa. Còn đây là đậu phụ mình đã rang sẵn và mình để vào bao mình đập dập ra. Đập dập ra bắt đầu mình rắc lên nó mới thơm mới ngon nhá. Trộn đậu phụng vào đây luôn. Và kế tiếp là hành phi, cho vào đây một nửa hành phi. Đó, mọi người nhìn đây cái thau gỏi của mình ngon không? Rồi, quá sức ngon luôn. Trộn đều lên này mình thử coi món của mình vừa ăn chưa nhá. Rồi, giờ mình thử cái món cà rốt với hành tây này đi. Như vậy là vừa rồi. Còn mình để nước mắm đấy, lát mình chấm. Nếu ai ăn mặn hơn thì thích chấm thì cứ chấm nhá. Như vậy là món gỏi hành tây rau răm của mình xong rồi ha. Bây giờ mình gắp ra dĩa, mình mời mọi người cùng ăn với mình nha. Trời, nhìn cái món bắp bò mình ngon cho mọi người. Bây giờ mình bóc ra mời mọi người cùng ăn với mình nha. Tiếp là rắc thêm đậu phụng nhá. Đậu phụng nhiều ăn hột giòn giòn bé béo ngon ha. Như vậy là món bắp bò bóp gỏi với hành tây của mẹ mình đã hoàn thành rồi nha các bạn. Mời mọi người cùng ăn với mình nha. Phồng tôm đúng không? Mình để vào đây xúc luôn hả? Để vào đây xúc cũng được mà mình cho vào chén xong mình ăn. Okay. Xong mình lại ăn Tùy tôm tùy theo mọi ha. người, đúng rồi, mọi người. Ở đây mẹ mình có chuẩn bị một chén nước mắm này mọi người. Đúng rồi. Ai thích thì có thể chấm thêm ha. Bây giờ mình để vào đây này. Tay mình rửa rồi nha các bạn, sạch lắm, yên tâm. Bây giờ Khi mà cắn cái nó có cái mùi hăng hăng của hành tây bạn, nó rất là thơm, nó kiểu lạ miệng á. nó giòn giòn ha. Có thêm đậu phụng này các bạn, béo. Hai cách ăn của mẹ con mình khác nhau thấy chưa? Mình là thích để lên nè, đó. Đu thịt to ngon quá, nên mình thịt to cho tụi con ăn. Mình để cho vào đây kẹp với miếng hồng tôm. Chơi luôn. Chơi luôn. Không hiểu tại sao mà mấy cái món gỏi ấy, ăn phồng tôm rất hợp cả. Ngon lắm. Có một cái nguyên liệu nữa mà nãy giờ hai mẹ con mình quên này, đó là cái rau răm. Rau răm với rau thơm các bạn. Nó rất là quan trọng cho cái món này ha. Rau thơm các bạn ơi. Nếu mà thực sự không có rau răm nó cũng mất đi cái vị của nó đó, chứ phải không đâu. Nó cay, nó thơm. Có thêm ly bia đâu đấy hả? Ôi dạ. Hết sảy. Hết sảy luôn. Cái món này có thể uống bia này cũng được ha. Ăn không cũng được. Mấy người cứ lây ra. Chơi đó. Rất là ngon. Ngọt không? Chiên hồng tôm liền đó. Thơm, mềm. Cái thịt bò này mềm các bạn. Mềm, ngọt, bò ngọt, mềm. Nó không bị dai nha. Bò tươi. Vừa lắm, để vào cái miệng mình nó vừa vặn lắm, ngon lắm. Béo, đủ vị luôn á. Mình chúc các bạn vào bếp và thực hiện món bắp bò trộn gỏi với hành tây này thành công nhé. Các bạn nhớ nhấn nút đăng ký để ủng hộ hai mẹ con mình, để hai mẹ con mình có động lực làm tiếp những món ngon hơn, hấp dẫn hơn gửi đến các bạn trong thời gian sắp tới. Còn bây giờ xin chào. Bye bye, xin chào mọi người nha.